Cô gái vô tình nhận ra muốn có tiền phải biết cách đi đêm cùng ông chủ. Một phiên bản nhái theo bộ phim Người hầu gái nổi tiếng của Hàn Quốc. Diễn viên đẹp, ngọt ngào, đá đanh, xem. Cùng Hà bắt đầu xem nhé. Sau ca làm việc, chị Ba thúc giục đồng nghiệp đến kiểm tra hiện trường nơi một người phụ nữ nhảy khỏi một tòa nhà. Đi cùng con bạn tò mò, hàm hố hóng hớt mấy chuyện giật gân đến hiện trường. Ngày hôm sau, chị Ba gặp chị Tư, người đang muốn giới thiệu một công việc tốt cho Ba. Sau khi phỏng vấn, chị Tư đưa Ba đi gặp bà chủ đang vác bụng bầu to bự. Bà này trẻ nhưng rất giàu nhờ vớ phải anh chồng tỷ phú. Bà chủ hứa trả lương gấp đôi khiến chị Ba rất vui. Sau đó, chị Ba yên vị tại biệt thự nơi làm việc mới. Căn phòng đối diện phòng con gái lớn của ông bà chủ. Bé heo. Bà chủ trẻ Lisa muốn có người giữ trẻ ở gần để chăm sóc bé heo. Chẳng bao lâu sau, chị Ba gặp bé heo, con gái của Lisa, người mà cô sẽ chăm sóc. Đi học về, bé heo không vội chào mẹ mà đi tắm rửa trước khi gặp mẹ vì bà đang mang thai. Chị Ba cố gắng giúp đỡ nhưng bé heo muốn tự mình làm. Bất chấp sự lạnh lùng của đứa trẻ, Ba vẫn mỉm cười, khiến bé heo mềm lòng hơn một chút. Trong bữa tối, Lisa hỏi con gái cô nghĩ gì về người bảo mẫu mới. Bé heo nói vài lời tốt về Ba khiến chị Ba mỉm cười sung sướng. May mắn hơn, Ba được ăn thức ăn thừa của gia đình, nhờ đó cô có thể tận hưởng một chút xa hoa. Chẳng bao lâu, người đàn ông của ngôi nhà, anh Đào, trở về nhà. Bé heo vui vẻ chào đón Ba và giới thiệu bảo mẫu mới của cô, trong khi chị Tư giải thích rằng người phụ nữ này được một người hàng xóm mà chị Ba trước đây từng làm việc giới thiệu. Người đàn ông chỉ chào cô gái mới một câu cộc lốc trước khi đi vào phòng ngủ để kiểm tra vợ mình. Một lúc sau, chị Ba mang rượu cho anh Đào. Lisa nói với chồng rằng chị Ba đã học đại học gần xong nhưng lại bỏ học vào phút cuối vì gia phả khó khăn. Anh Đào không tin chừng đó vốn đủ nuôi dạy thằng con, phục vụ thằng bố. Cô ấy yêu trẻ con, em tin chắc Ba sẽ làm tốt. Chồng yên tâm. Làm xong việc, Ba nằm trên giường thì bé heo gọi cô, nhiều khi muốn một mình nhưng sợ cô đơn. Cô yêu cầu bảo mẫu bên mình để cô bé không cảm thấy cô đơn vào ban đêm. Ngày hôm sau, chị Ba phục vụ điểm tâm. Anh Đào chơi piano say mê trong ngôi nhà gỗ bên hồ bơi. Nghe đã tai và mê tiếng đờn của anh chủ nhưng Ba không dám ở lại lâu. Sau khi anh Đào đi làm, chị Ba được giao nhiệm vụ chăm sóc cả vợ và con gái anh. Khi người đàn ông quay lại, anh ta bắt gặp cô đang lau bồn tắm. Anh ta nhìn cô bảo mẫu với ánh mắt thích thú trong khi vợ anh ta chỉ cách đó mấy cái gang chân. Sợ bà chủ la, Ba lặng lẽ chuồn về phòng. Vài ngày sau, chị Ba và cả gia đình đến ngôi nhà bên bờ biển của họ để nghỉ cuối tuần. Buổi tối, Ba chơi với bé heo trong hồ bơi mà không biết rằng anh Đào lại đang nhìn cô. Để bớt nóng, anh Đào rủ vợ ra hồ bơi thụ phấn. Tuy nhiên, Lisa cảm thấy khó chịu và nhất quyết đi ngủ. Muốn gần vợ nhưng bà Lisa sắp sinh, khó chịu trong người. Bà chỉ muốn đi ngủ. Anh Đào mò qua chỗ chị Ba với ít đồ uống có cồn. Không nói nhiều, luật bất thành văn, hai đứa vằn vện vô nhau như là điều hiển nhiên. Sau đó, chị Ba không thể không cảm thấy tội lỗi khi ở bên Lisa, hơn thế nữa khi cô bắt gặp anh Đào đang nước mắt đưa tiền với mình. Tuy nhiên, sau nhiều ngày chống lại những cám dỗ, anh Đào sớm đến phòng chị Ba để trải qua một đêm say tình. Họ không hề hay biết, chị Tư thức dậy nửa đêm vì nghe thấy âm điệu mờ ám phòng bên rồi phát hiện ra cặp đôi hắc hóa. Lần tiếp theo, chị Ba do dự và yêu cầu người đàn ông dừng lại, nhưng súng đã lên nòng không thể dừng lại. Sáng hôm sau, chị Tư không nói gì còn cử chị Ba mang cơm cho anh Đào. Lần này, Ba mạnh dạn đứng lại trò chuyện và nhận được một tấm séc để đổi lấy việc giữ bí mật. Tưởng người ta yêu mình, ai dè chỉ là vui chơi qua nhà, Ba than khóc nỉ non. Chị Tư thấy hết, biết hết mà méo có muốn nói gì. Buổi tối đó, hai chị em ngồi lại và trút bầu tâm sự. Cô chia sẻ rằng cô và mẹ từng làm việc cho gia đình của Lisa trước khi họ trở nên giàu có. May mắn thay, Lisa đã kết hôn với một người đàn ông giàu có và được sống như một nữ hoàng, điều mà cô luôn mong ước. Trong lúc quan sát cơ thể của người phụ nữ kia, chị Tư nhận ra điều gì đó và hỏi liệu bảo mẫu có người yêu không. Chị Ba tiết lộ rằng cô không quan tâm đến việc đó vì cô nghĩ rằng đó là lãng phí thời gian, và điều này khiến chị Tư nghi ngờ. Ngày hôm sau, chị Tư gặp mẹ của Lisa, bà Hai, và chia sẻ với bà về việc anh Đào đã ngủ với bảo mẫu mới như thế nào. Bà Hai đổ lỗi cho người quản lý cũ của cô vì đã thuê một người bảo mẫu xinh đẹp, nhưng chị Tư bảo vệ rằng chính con gái cô đã chọn chị Ba trong số những người nộp đơn mà cô đưa ra. Chị Tư sau đó tiết lộ rằng chị Ba không hề biết mình đang mang thai vì nhận thấy những thay đổi trên cơ thể của bảo mẫu. Vì điều này, cô cho rằng chị Ba quá mù quáng nên đã lên kế hoạch mang thai đứa con của anh Đào chỉ vì tiền. Bà Hai nghi ngờ điều này vì bảo mẫu vẫn ngủ với con rể. Tuy nhiên, chị Tư đổ lỗi cho Lisa vì đã không để ý đến sự thôi thúc của chồng và thuê một bảo mẫu hấp dẫn để dụ dỗ anh ta. Điều này khiến bà Hai phàn nàn về việc con gái cô có thể gặp rắc rối nếu không để ý đến cô người làm đẹp xinh. Trong khi đó, chị Ba gặp bạn cũ và kể cho cô nghe về mối quan hệ của cô với anh Đào.
Cô bảo mẫu tự thuyết phục mình rằng điều đó thật lãng mạn và thậm chí còn coi tấm séc như một món quà. Tuy nhiên, bạn cũ tự hỏi làm thế nào cô có thể ở bên vợ của người đàn ông đó sau khi đã ngủ với anh ta. Chị ba nhún vai và bào chữa rằng việc đó đã xong rồi nên cô không thể thay đổi được. Tuy nhiên, quả báo nhãn lồng, bà hai đã nhờ chị ba lau đèn chùm. Người phụ nữ sau đó gây ra tai nạn khiến bảo mẫu bị ngã khỏi thang. Tuyệt vọng, người phụ nữ treo mình trên đèn chùm nhưng cuối cùng bị ngã. Điều này đưa cô đến bệnh viện. Khi không có bảo mẫu, bà hai tiết lộ sự không chung thủy của anh Đào với con gái cô và việc chị ba đang mang đứa con của anh ta như thế nào. Ngay sau đó, chị Tư báo với họ rằng chị ba chỉ bị chấn động và bầm tím xương chậu, từ đó cô ấy có thể làm lại trong vài ngày. Điều này khiến bà hai bực mình vì bà hy vọng rằng cú ngã sẽ khiến chị ba đăng xuất khỏi trái đất. Sau đó, cô ra lệnh cho chị Tư giải quyết hậu quả. Sau khi kết thúc cuộc gọi, bà hai hứa với con gái rằng cô sẽ giải quyết mọi việc. Mệt mỏi vì sự can thiệp của bà, Lisa yêu cầu mẹ cô để gia đình cô yên. Tuy nhiên, người phụ nữ nhắc nhở cô rằng cô muốn lấy chồng giàu có và để giữ được cuộc hôn nhân của mình, cô phải biết chịu đựng. Chị Tư đến thăm chị ba và giả vờ rằng bà hai muốn được tha tội và sẵn sàng xì tiền ra để đổi lại sự im lặng. Đồng tiền thật vạn năng, người giàu thật biết dùng tiền để che đậy tội ác. Tuy nhiên, dù vậy ba vẫn sợ hãi khi có nhiều tiền trao tay. Chị Tư nhanh chóng về đến nhà, và Lisa mắng người phụ nữ vì đã tung tin đồn về chồng cô mà không nói cho cô biết trước. Lúc này, ông chủ về, chuẩn bị đi công tác. Chị Tư sắp vô giúp đỡ anh Đào. Tuy nhiên, Lisa vẫn có ác cảm với người phụ nữ lớn tuổi nên bắt đầu đưa ra những nhận xét thô lỗ về phía bà. Vì điều này, chị Tư sau đó đã uống rượu trong phòng của mình, tự than vãn về việc Lisa thật vô ơn. Cô cũng chỉ trích thói giả tạo của bà hai. Ngày hôm sau, chị ba cuối cùng cũng biết chắc chắn rằng mình có thai. Bị sốc, người phụ nữ sau đó thừa nhận với bạn cũ rằng cô ấy không muốn giữ. Tuy nhiên, bạn của cô ấy khuyên cô ấy nên rời đi. Cô ấy đã nhận được một số tiền lớn để có thể tự mình chăm sóc con mình. Bạn cũ chăm sóc cho ba vì lo lắng về sức khỏe và tình trạng của cô. Trong khi ba đang nghỉ ngơi, bà hai đến gần nói lời xin lỗi vì đã gây ra vụ tai nạn, dù trong bụng mụ chỉ ước sao cú ngã có thể làm ba đi luôn cho rồi. Cuối cùng bạn cũ cũng đi làm, bỏ lại ba với những con sói đội lốt người trong căn biệt thự sang trọng. Khi cô ấy đang ngủ vào đêm hôm đó, Lisa lẻn vào phòng cô ấy với một cây gậy đánh gôn, suy nghĩ về việc kết thúc cuộc đời của người phụ nữ. Tuy nhiên, bị chị Tư bắt gặp, Lisa đành bỏ kế hoạch của mình. Chị ba bắt đầu thấy bất an. Vì điều này, cô ấy lo lắng về việc bỏ thuốc lá và được chị Tư động viên. Cô ấy hy vọng sẽ được tha thứ. Tuy nhiên, cô ấy không biết rằng Lisa đã có ý định sa thải chị ba từ trước. Mẹ cô chỉ ra rằng nếu cô ấy có con của anh Đào, Lisa sẽ luôn cảm thấy bị đe dọa. Sau đó, người phụ nữ xin lời khuyên từ mẹ. Chị ba quyết định từ chức sau khi gặp chủ của mình. Lisa tát người phụ nữ và tiết lộ mọi thứ. Bà hai ra lệnh cho người bảo mẫu rời bỏ cuộc sống của họ và dụ cô ấy bằng một số tiền lớn hơn. Chị ba khóc và tỏ ra hối hận vì không nghĩ đến Lisa trước khi cho phép anh Đào sử dụng cô ấy. Tuy nhiên, người quản gia cho rằng đó là lỗi của anh Đào chứ không phải của cô ấy. Cô ấy được khuyên nên chấp nhận lời đề nghị và đi tiếp. Khi chị Tư muốn rời đi, chị ba xin lỗi cô. Người quản gia nói rằng cô không nên xin lỗi và không nên để cho gia đình làm những gì họ muốn với cô. Chị Tư khuyên cô nên tự bảo vệ mình và chống lại. Trong khi đó, Lisa nghi ngờ chị ba sẽ không thoát khỏi tình trạng của mình vì người phụ nữ này thích có con. Vì vậy, cô và mẹ đã nghĩ ra một giải pháp. Bé heo đến thăm bảo mẫu và yêu cầu cô ấy đi ngủ sớm để có người trông chừng. Cô lo lắng vì biết bà hai sẽ cố tình đẩy cô xuống thang sau khi nghe bà và Lisa nói về việc này. Điều này làm chị ba sốc và bé heo nói rằng cô tin rằng mình là người tốt và không muốn bất cứ điều gì xảy ra với mình. Người phụ nữ cảm ơn cô và che giấu sự tức giận của mình. Lisa mua thuốc bất hợp pháp và trộn vào sữa trong phòng bảo mẫu. Chị Tư nhận ra điều này nhưng trước khi cô có thể điều tra, chủ nhân đã ra lệnh để chuyển chị ba xuống phòng ở tầng dưới. Tối hôm đó, người bảo mẫu thu dọn đồ đạc và uống sữa như thường lệ mà không biết gì. Bé heo bắt gặp cô đang thu dọn đồ đạc nên chị ba xin phép để cho bảo mẫu mới của cô chuyển vào phòng. Điều này làm cô gái khó chịu, nhưng chị ba đảm bảo rằng cô ấy sẽ ổn vì chỉ mong muốn có một đứa con của riêng mình. Hôm sau, chị ba đến gặp chị Tư và cho biết cô quyết định giữ lại đứa con của mình. Người quản gia ủng hộ quyết định của cô và liên lạc với bà hai để thông báo. Trong khi đó, anh Đào đến bệnh viện để gặp cặp song sinh mới sinh của mình. Khi anh hôn vợ, cô đã cắn anh và tiết lộ rằng cô biết anh đã làm gì. Anh xin lỗi và rời đi. Cuối ngày, chị ba bị đau bụng dữ dội và khi cô tắm, cô tiết lộ rằng cô đang mang thai với đứa con của anh nhưng mẹ vợ và vợ anh đã đưa tiền để tiêu diệt nó. Chị ba ra lệnh cho người đàn ông phải giải quyết vấn đề này.
Cơn đau trở lại khiến cô khóc, nhưng anh Đào vẫn bỏ đi khi nước trong bồn chuyển sang màu đỏ. Ngày hôm sau, anh Đào đến thăm người bảo mẫu bị bệnh và quyết định giúp đỡ người phụ nữ và đứa con của mình cùng cô ấy. Tuy nhiên, khi bà Hai và Lisa trở về nhà, chị ba lại được đưa đến bệnh viện. Anh Đào gọi điện cho cô và gặp con rể của mình. Bà Hai thú nhận đã trộn thuốc vào đồ uống của chị ba để cô mất con. Chị Tư thừa nhận đã đoán ra và bị người bảo mẫu tát vì muốn trả thù. Cô từ chối tiếp tục cuộc sống và quyết định trả thù cho con mình. Một đêm, anh Đào cố gắng làm hòa với vợ nhưng cô từ chối và anh biết rằng cô sẽ nhượng bộ. Chị Tư để chị ba vào nhà của họ và cô lẻn vào phòng ngủ để bế cặp song sinh của mình. Anh Đào bắt được cô và cướp con trai của anh, chỉ để chị ba chiếm lấy đứa con còn lại. Gia đình tụ tập để tổ chức sinh nhật cho bé heo và tiếp tục uống rượu và không biết câu châm ngôn quả báo nhãn lồng, thật đáng tiếc cho họ. Thật là những con người nhẫn tâm. Hà tóm tắt đến đây thôi, cảm ơn các bạn đã xem. Hãy đăng ký cho Hà nhé. Năn nỉ đó. Nhớ like, share và ủng hộ Hà. Cảm ơn các bạn.